biết đứng nước nên không sợ. Nó biết đứng nước không sợ. Và nó biết đứng nước là không sợ. Nó đứng được chưa bố? Nó đứng được nước là thoải mái này. Mà Hoàng bơi tiết rồi kỳ su rồi. Nhìn nó Hoàng bơi nhẹ nhàng. Tôi con dám thả phao chưa? Sao su cứ bơi ra chỗ sâu nó su máu thế? Ừ. Mai đến họp nhà, hai mai ở nhà. Bữa ếch mà, bữa ếch nhà. Dân đàm mạnh đã, nhanh lên. Đấy, nó hết hồ rồi đó.